Do we have the other minister? We're missing a minister. Tôi xin trân trọng kính mời ông Lê Hoài Trung, đại sứ trưởng phái đoàn đại diện Việt Nam tại Liên Hợp Quốc, thay mặt ban tổ chức bắt đầu cuộc gặp đối thoại của ngài Nguyễn Tấn Dũng, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam với các doanh nghiệp Hoa Kỳ. Kính thưa ngài Nguyễn Tấn Dũng, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Việt Nam, kính thưa các quý vị. Trước hết, tôi xin được trân trọng giới thiệu với toàn thể các quý vị đến tham dự cuộc gặp gỡ đối thoại với các doanh nghiệp Hoa Kỳ ngày hôm nay, ngài Nguyễn Tấn Dũng, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Cùng tham dự với ngài Thủ tướng về phía Việt Nam có các thành viên của đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam. Trong đó chúng tôi xin trân trọng giới thiệu ông Phạm Bình Minh, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao. Và ông Phạm Bình Minh hiện đang tham dự cuộc họp của các ngoại trưởng ASEAN và Hoa Kỳ, xin phép được đến muộn một chút. Ông Vũ Đức Đam, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ. Ông Bùi Quang Vinh, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư. Ông Vũ Huy Hoàng, Bộ trưởng Bộ Công Thương. Ông Nguyễn Văn Bình, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam. Ông Nguyễn Quốc Cường, Đại sứ Việt Nam tại Hoa Kỳ. Còn có một số lãnh đạo doanh nghiệp, phóng viên, một số hãng thông tấn, báo chí Việt Nam. Như quý vị đều biết, tại thành phố New York đang diễn ra phiên họp cấp cao của khóa 68 Đại đồng Liên Hợp Quốc, được cộng đồng quốc tế hết sức quan tâm theo dõi. Khoa học có nghĩa đặc biệt trong tình hình thế giới đứng trước các thách thức phức tạp nhiều mặt. Khoa học cũng trao đổi chủ đề hết sức quan trọng là chương trình nghị sự phát triển sau năm 2015. Sự tham gia của đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam do ngài Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng dẫn đầu thể hiện sự coi trọng đối với vai trò của Liên Hợp Quốc và mong muốn đóng góp vào việc giải quyết những vấn đề chung của Việt Nam, của cá nhân ngài Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng. Chiều ngày hôm nay, tại Đại đồng Liên Hợp Quốc, Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng sẽ có bài phát biểu quan trọng. Thủ tướng cùng phu nhân và đoàn tới Hoa Kỳ mới trưa ngày hôm qua, đầu tiên là dừng chân tại Washington DC và sẽ rời New York ngay tối ngày hôm nay. Nhưng trong khoảng thời gian rất ngắn đó, Thủ tướng có cuộc gặp với các vị Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, lãnh đạo Ngân hàng Thế giới, Quỹ tiền tệ quốc tế, một số tổ chức phát triển Liên Hợp Quốc, tiếp các vị Bộ trưởng Ngoại giao, Thương mại, đại diện thương mại Hoa Kỳ, lãnh đạo một số nước và báo giới. Trong trao đổi với ban tổ chức, các doanh nghiệp Hoa Kỳ bày tỏ sự đánh giá cao của đối thoại mà Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng dành cho doanh nghiệp ngày hôm nay, thể hiện sự quan tâm của chính phủ Việt Nam và cá nhân Thủ tướng với giới doanh nghiệp có vị trí đặc biệt trong xã hội Hoa Kỳ trong quan hệ giữa hai nước và hiện đang có những đóng góp ở Việt Nam. Các doanh nghiệp cũng được Liên Hợp Quốc nhìn nhận là lực lượng quan trọng trong việc thực hiện chương trình phát triển bền vững sau năm 2015. Đến dự cuộc đối thoại ngày hôm nay có lãnh đạo của các doanh nghiệp hàng đầu của Hoa Kỳ trong nhiều lĩnh vực, trong đó có nhiều doanh nghiệp đang hoạt động tại Việt Nam, một số đại diện của Viện Nghiên cứu, cơ quan truyền thông quan tâm Việt Nam. Thay mặt ban tổ chức gồm Sứ quán Việt Nam tại Hoa Kỳ, Phái đoàn đại diện thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc, Liên minh Kinh tế Quốc tế, Phòng Thương mại Hoa Kỳ, Hội đồng Thương mại Hoa Kỳ ASEAN, Asian Society và với sự hỗ trợ hiệu quả của Văn phòng Chính phủ, Bộ Kế hoạch Đầu tư và Bộ Ngoại giao Việt Nam, cùng tất cả các quý vị tại đây, xin trân trọng cảm ơn Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng đã tới dự và đối thoại với các doanh nghiệp. Cuộc đối thoại này đang được truyền trực tiếp trên mạng và sẽ được đưa lên nhiều mạng lớn ở Hoa Kỳ, ở Việt Nam và được thực hiện bởi các phóng viên thường trú tại Hoa Kỳ của Đài truyền hình Việt Nam, Thông tấn xã Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam, kết hợp với sự giúp đỡ về công nghệ của công ty FPT Việt Nam và công ty FPT USA. Bây giờ tôi xin mời ông dẫn chương trình giới thiệu ngắn về chương trình làm việc của chúng ta ngày hôm nay. Xin cảm ơn ngài Nguyễn Tấn Dũng, Thủ tướng Chính phủ và cảm ơn tất cả quý vị. Mr. Ambassador, thank you very much. My name is Van McCormick, and I am the
founding director of an organization called the International Economic Alliance, and we are proud to be a co-organizer of this event. And when I say co-organizer and I talk about the International Economic Alliance, quick background for 1 minute is probably helpful. We were originally conceived at the Kennedy School of Government when the Russian government asked Harvard to host a summit between U.S. and Russian relations. Harvard quickly realized that there was a great demand from other countries to help pull people together, pull organizations, pull business leaders, finance, and governments together in a neutral platform, and they allowed us to be spun out as a separate nonprofit that was conceived at Harvard, and we are proud to then, when we work with countries like Vietnam, we're proud to bring in all of the major players that are the true experts in that country, like our partners, the Asia Society, the U.S. Chamber of Commerce, and the U.S. ASEAN Business Council. These groups working together, we hope, as you all know, show the incredible enthusiasm that there is globally for investments into your country, Mr. Prime Minister. And there's a very esteemed group of business leaders and finance leaders here to hear your voice. We also have a very unique opportunity. The Prime Minister has been kind, and his team has been kind, to want to hear your voices. So after the Prime Minister's keynote, we will have the opportunity to hear from the co-writer of the Harvard Business School case study on Vietnam, Professor, at the end. And this will enable all of you to share your voices with the Prime Minister, which we think is a very unique format and shows the openness that Vietnam has for business and for the great opportunities to help build the economy in his country. With no further ado, I am honored to introduce Prime Minister of Vietnam. Mr. Prime Minister. Thank you. Now what we're going to do is we're going to have one of our partners give a quality summary of the opportunities from the business view to start that process. And I'd like to introduce Mr. Alex Feldman of the U.S. ASEAN Business Council. Thank you, Van. Prime Minister Nguyễn Tấn Dũng, Ministers Huang, Min, Vin, and Governor Bin, Ambassadors Kong and Trung, distinguished guests, ladies and gentlemen. As Van said, I'm Alex Feldman. I'm President of the U.S. ASEAN Business Council. And it is a privilege to share this podium with the International Economic Alliance, the U.S. Chamber of Commerce, and the Asia Society. It is also my great honor to welcome you, Mr. Prime Minister, back to the United States. We hope you come back again and again. And as you may know, the Prime Minister is a long trusted friend of the U.S. business community. And this impressive audience here today is a testament to the confidence that the American business community has in the efforts to further improve the economic climate in Vietnam that the Prime Minister has led. Those efforts in just the last 2 years have been substantial, including reining in inflation and stabilizing the currency. Nearly 30 years ago, the Council was founded by a few American executives who saw the tremendous opportunity in ASEAN. The remarkable growth seen in ASEAN over the past several decades has proved the Council's founding fathers right. Today, the Council represents over 125 leading American companies with over $5.5 trillion US in revenue in 2012. All of our member companies agree that ASEAN is one of the most dynamic regions of the world to do business. Our companies are excited about the business opportunities they find in Southeast Asia, a growing market of over 600 million consumers. ASEAN is the fourth largest trading partner of the fourth largest export market of the United States, and fifth largest trading partner.
with two-way trade of almost $200 billion just last year. We expect those numbers to continue to grow, driven by economic reforms taking place across the region, from the Philippines to Malaysia, from Vietnam to Myanmar. While our companies are slowing investments into some developing markets, many are expanding their operations in ASEAN, driven by new opportunities across a range of sectors. As the ASEAN Economic Community, or AEC, is established the end of 2015, we expect to see substantial gains in the ability of our companies to approach ASEAN as a single market rather than 10 individual markets. Reforms like the ASEAN single window will allow goods to move more seamlessly throughout the region and substantially reduce costs and time to market. Although we see a strong future for growth in the region, it does not mean there will be no bumps in the road ahead. I want to commend you and your government, Prime Minister Dũng, for your efforts in helping Vietnam regain macroeconomic stability and emerge from the recent downturn. Our current restructuring of the banking system is on the right track to create a more competitive business environment and encourage growth and development of Vietnam's private sector. We encourage the government to consider further reforms, such as simplifying the procedures, processes, and investment limitations for establishing and expanding businesses across Vietnam in order to facilitate greater ease of doing business and allowing even more American companies to participate in Vietnam's growth story. Even despite the recent downturn, trade between the United States and Vietnam has enjoyed steady growth over the last 10 years, totaling almost $25 billion last year. Although the U.S. is currently running a trade deficit with Vietnam, our companies are finding new ways to invest more and sell more to Vietnam, and in particular looking at sectors like energy, aviation, ICT, healthcare, agriculture, and the service sectors. While Vietnam remains an exciting market, there are areas where the government could do more to continue improvements and further attract investment. Energy is an important sector. We feel the government may be able to do even more to make investors feel comfortable in making significant investment decisions in major energy projects in the country. These investment decisions could also be made in a more timely manner and attract further investment. Infrastructure also offers great opportunities for American companies, but more transparency in the process would certainly help American companies and investors feel more comfortable and make more substantial investments. Our technology and internet companies see a lot of opportunity in Vietnam. ICT is the fastest growing sector for our member companies in ASEAN, and Vietnam is an important part of that growth. However, Mr. Prime Minister, as I think you're aware, recent regulations have some provisions that could seriously hurt business. Not only ICT business, but business as a whole, and also slow down economic growth. We hope that you will review these regulations and make some needed changes as part of that review. In all of these areas, we, the U.S. business community, represented by the U.S. Chamber of Commerce, AmCham, and the U.S. ASEAN Business Council, are always willing to engage the government to find creative solutions which keep business moving and help address the concerns of government. We hope you'll see us as a partner in the effort to improve trade and investment and add jobs on both sides of the Pacific. As we work together to help build Vietnam's business environment, the Council and its member companies are appreciative of the strong support and willingness to engage that we've always received from the government of Vietnam. Mr. Prime Minister, you in particular have always been a strong supporter of U.S. business. Your willingness to engage in dialogue with U.S. investors, whether they are new to Vietnam or have been operating in Vietnam for many years, sends a strong message of your commitment
to further investment. In particular, the Prime Minister has shown great vision and leadership in bringing Vietnam into the Trans-Pacific Partnership negotiations, which will open up new markets for Vietnamese goods and new avenues for investment into Vietnam. We, as a business community, offer strong support for TPP, which will bring benefits to the Vietnamese people. TPP is also expected to give a significant boost to our companies' activities in Vietnam, and a number of them are already preparing for that day with new hiring and expansion plans. In conclusion, let me restate our companies are bullish on Vietnam and on ASEAN. We see Southeast Asia as a key part of the 21st century story, and Vietnam at the center of that story. We look to continue to work with the government of Vietnam and you, Mr. Prime Minister, as well as the countries of ASEAN, to grow our trade and investment ties even further. Mr. Prime Minister, Mr. Ministers, other distinguished officials, I look forward to seeing you again in Hanoi later this year and in many years to come. We look forward to continuing to partner with you, and I thank you for your attention. Alex, thank you very much. Mr. Prime Minister, thank you. Thank you, Alex. We'd like to now introduce the other partner who is going to introduce the Prime Minister. It's an organization everyone knows, the U.S. Chamber of Commerce. Tammy? Thank you. Okay, thank you. On behalf of the U.S. Chamber of Commerce, we want to extend our gratitude to the International Economic Alliance for organizing today's event. Mr. Prime Minister, the American business community is very excited about the opportunities in Vietnam. The U.S. Chamber and the American Chambers of Commerce in the region recently conducted a survey which found the U.S. companies see much potential in Vietnam. We interviewed 475 senior executives working for American companies in the ASEAN region, and many of them are looking to expand their investments in Vietnam. At the same time, the survey did identify some concerns, such as corruption, lack of transparency, regulations, and the rulemaking process. Now, none of these problems are unique to Vietnam, but if they are carefully addressed, they will make Vietnam a much more attractive country to foreign capital and foreign investors. And the Trans-Pacific Partnership, or TPP, we believe is a way forward to help address many of these challenges. It will give us the opportunity together to update the rules to reflect the international business the way it is conducted today in the 21st century. We have been so pleased, Mr. Prime Minister, to see the priority that you personally and that your government has placed on the timely completion of this ambitious trade agreement, and we look forward to our continuing cooperation. Excellencies, ambassadors, ladies and gentlemen, it's now my honor to introduce Prime Minister Dũng. The limited time today prevents me from giving you the full rundown of his very long and distinguished career, so please permit me to just offer a few highlights. He has been Prime Minister since July of 2006, as well as a Politburo member of the party's Central Committee. He also serves as head of the party's Central Committee's Anti-Corruption Steering Committee. He's Vice Chairman of the National Defense and Security Council, Chairman of the National Council on Education, head of the Government Steering Committee for Administrative Reforms, also head of the Steering Committee for Building and Development of the Defense Industry, and head of the National Steering Committee for Response to Climate Change. As you can see, he is an extraordinarily important player in the business community. A partial listing of his many responsibilities include oversight for committees and bodies responsible for the renovation of state-owned enterprises, crime prevention, and financial service oversight, including a term as
hoạt động của các ngân hàng, trực tiếp chỉ đạo hoạt động của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, vân vân. Vào thưa ngài Thủ tướng, ngày hôm nay thì chúng tôi rất là vui mừng và hân hạnh được chào đón ngài Thủ tướng tới sự kiện ngày hôm nay, và một lần nữa xin đề nghị tất cả chúng ta nhiệt liệt hoan nghênh ngài Thủ tướng. Xin chào tất cả các bạn. Trước hết, tôi bày tỏ cái sự rất là phấn khởi được có dịp gặp lại các bạn và trao đổi ý kiến thân tình với các bạn hôm nay. Tôi rất là cảm ơn ý kiến phát biểu của ngài đại diện cho Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN Việt Nam, rồi ý kiến phát biểu của bà là đại diện của Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ. Tôi cho hai ý kiến phát biểu của các bạn vắn tắt nhưng mà rất là hay, có thể nói là rất là đầy đủ để thúc đẩy cái quan hệ hợp tác giữa hai nước chúng ta, mà đặc biệt là trên lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư. Đây cũng là điều mong muốn của chính phủ Việt Nam, mong muốn tăng cường cái hợp tác trên tất cả các lĩnh vực với Hoa Kỳ, nhưng mà trong đó đặc biệt là kinh tế, thương mại, đầu tư, với tinh thần là chúng ta cùng hợp tác, cùng bổ trợ cho nhau để cùng có lợi, cùng thắng, cùng phát triển. Và mục tiêu này chúng ta đã đi được một chặng đường, có thể nói là một chặng đường dài và rất thành công. Trong dịp này, trước hết tôi xin thông báo vắn tắt với các bạn về Việt Nam chúng tôi như sau. Việt Nam là một quốc gia đất chật người đông. Đến nay chúng tôi là 90 triệu người, nhưng mà trên diện tích đất liền đó chỉ có 330.000 cây số vuông. Nhưng mà Việt Nam cũng xin thông báo các bạn, chúng tôi có một cái khẳng định tự hào là Việt Nam đã thực hiện thành công cái việc chuyển đổi từ nền kinh tế tập trung bao cấp sang nền kinh tế thị trường, hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế thế giới. And Vietnam is also integrating comprehensively and deeply into the international community. Như vậy là 27 năm qua, liên tục 27 năm qua, tính từ năm 1986 đến nay, kinh tế Việt Nam liên tục tăng trưởng, bình quân 7% GDP một năm. Riêng giai đoạn 2001-2010, kinh tế Việt Nam tăng trưởng bình quân 7,2% GDP một năm. Thưa các bạn, trong bối cảnh khủng hoảng tài chính và suy thoái kinh tế toàn cầu tác động rất nặng nề vào nền kinh tế Việt Nam, nhưng 3 năm qua, 2011, 2013, 2013 này thì tăng trưởng kinh tế Việt Nam vẫn đạt bình quân 5,6% một năm. Thứ hai là kinh tế vĩ mô Việt Nam ổn định. Chúng tôi đã kiểm soát lạm phát thành công. Tỷ giá đồng đô la và đồng Việt Nam ổn định. Lãi suất thị trường được kiểm soát phù hợp với tình hình lạm phát.
Và cũng xin thông báo các bạn là xuất khẩu của Việt Nam 3 năm qua tăng bình quân 21% một năm. Riêng đối với Hoa Kỳ thì từ khi chúng ta có BTA đến nay thì cái thương mại hai chiều tăng 16 lần. Và xuất khẩu thương mại hai chiều theo các bạn nói là 22 tỷ đô la năm 2012, còn số liệu của chúng tôi là 25 tỷ. Riêng 7 tháng đầu năm của 2013 này đã đạt con số là 17 tỷ đô la. Dự kiến cả năm 2013 này là sẽ là thương mại hai chiều là 30 tỷ. Tăng như vậy là 20% so với năm 2012. Rồi đầu tư của Hoa Kỳ đã đứng hàng thứ 7 trong 100 nước và vùng lãnh thổ có đầu tư trực tiếp ở Việt Nam. Đây là nói là đầu tư trực tiếp, chứ chưa kể doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư vòng qua đó là Singapore hay là các nước khác. Và chúng tôi tin tưởng trong tương lai không xa thì Hoa Kỳ sẽ là nhà đầu tư số 1 ở Việt Nam. Cái thứ hai đó là cái kinh tế vĩ mô của Việt Nam. Cái thứ hai là an sinh xã hội Việt Nam chúng tôi đã bảo tốt. Tỷ lệ thất nghiệp dưới 4%. Mỗi năm chúng tôi giảm hộ nghèo bình quân 1,7 đến 2% hộ nghèo một năm. Chính trị xã hội ở Việt Nam có thể nói với các bạn rằng là rất là ổn định. Và hiện nay Việt Nam đang đẩy mạnh tái cơ cấu nền kinh tế. Trong đó chúng tôi tập trung tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước, hệ thống ngân hàng, đầu tư công để nó có hoạt động có hiệu quả hơn, phù hợp hơn với thể chế kinh tế thị trường và các thông lệ quốc tế. Để thực hiện những mục tiêu đó thì Việt Nam đang thực hiện 4 cái chính sách trụ cột sau đây. Thứ nhất đó, chúng tôi gọi là 3 chính sách trụ cột hay là 3 khâu đột phá, 4 khâu đột phá đó là thế này. Thứ nhất đó là chúng tôi đang đẩy mạnh cải cách thể chế kinh tế thị trường để hội nhập sâu rộng hơn nữa, đầy đủ hơn nữa với nền kinh tế thế giới. Mà cái cụ thể của nó đó là chúng tôi đang đàm phán gia nhập tham gia 6 cái hiệp định thương mại tự do. Hiện nay đang đàm phán và đang tiến triển tích cực. Đáng chú ý đó là chúng tôi đang đàm phán và có đóng góp tích cực trong tiến triển cái TPP. Tuy rằng Việt Nam là một thành viên trong 12 thành viên đàm phán TPP thì Việt Nam là một nước có trình độ phát triển thấp nhất. Nhưng trong phiên đàm phán thứ 18, 19 vừa rồi thì Việt Nam là người đóng góp tích cực nhất. Ông Bộ trưởng Thương mại, bà Bộ trưởng Thương mại, ông Bộ trưởng Đại diện Thương mại Hoa Kỳ hay ông John Kerry vừa rồi gặp tôi cũng đã thừa nhận cái đóng góp này của Việt Nam. Và Việt Nam không chỉ là đàm phán cho mình với Hoa Kỳ mà còn sẵn sàng hợp tác với Hoa Kỳ để thúc đẩy đàm phán TPP có thể kết thúc sớm nhất. Ngoài ra, chúng tôi cũng đang đàm phán hiệp định thương mại tự do với EU
rồi với liên minh thế quan của Nga, Kazakhstan và Ukraine, Belarus and Kazakhstan, và một số hiệp định khác. Tôi muốn nói điều đó là Việt Nam đang cải cách thể chế một cách mạnh mẽ, cải cách hành chính mạnh mẽ để phù hợp với luật pháp và thông lệ quốc tế. Đây là một cái điều kiện hết sức quyết định để tạo thuận lợi cho tất cả các bạn đầu tư vào Việt Nam, đầu tư thương mại kinh doanh ở Việt Nam một cách công khai, minh bạch, rõ ràng, theo mặt bằng chuẩn mực quốc tế. Đó là một cái, chúng tôi cho rằng đây một trụ cột chính sách, một khâu đột phá hết sức quan trọng của Việt Nam. Tôi rất mong là các bạn có mặt ở đây, các nhà doanh nghiệp Hoa Kỳ, Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ, Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN, các bạn ủng hộ chúng tôi. Nhưng mà trong đó có một cái điều tôi xin nhắc lại là Việt Nam tham gia đàm phán TPP trong điều kiện là Việt Nam có trình độ phát triển thấp nhất trong 12 thành viên. Điều này khi Tổng thống Obama gặp tôi và một số nhà lãnh đạo của ASEAN mà có tham gia đàm phán TPP, thì Tổng thống Obama cũng đã nói rằng Hoa Kỳ hiểu Việt Nam, sẵn sàng dành cái sự đối xử khác biệt, linh hoạt đối với Việt Nam. Và trên thực tế thì Bộ trưởng Đại diện Thương mại Hoa Kỳ, trưởng đoàn đàm phán Hoa Kỳ cũng thực hiện đàm phán với Việt Nam trên tinh thần chủ trương, ý kiến của Tổng thống Obama, và từ đó đã đạt được những cái tiến bộ thiết thực. Hôm qua tôi có nói với Bộ trưởng Đại diện Thương mại Hoa Kỳ là cái khó khăn đàm phán với Hoa Kỳ không còn phải là ở Việt Nam mà ở các nước khác. Cái trụ cột thứ hai, cái khâu đột phá thứ hai đó là chúng tôi đang tập trung sức, đang tập trung nguồn lực của nhà nước, đặc biệt là huy động ngoài nhà nước, của tư nhân trong nước, của các nhà đầu tư nước ngoài để đầu tư phát triển cái kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội, bao gồm cả giao thông, các hình thức hạ tầng giao thông, rồi hạ tầng viễn thông và các hạ tầng khác, để tạo thuận lợi, tạo điều kiện cho cái đầu tư kinh tế thương mại, không chỉ cho trong nước mà cho các nhà đầu tư nước ngoài. Trong đó có giao thông, có năng lượng, có viễn thông, có y tế, có giáo dục. Tôi kêu gọi các bạn, các nhà doanh nghiệp Hoa Kỳ tham gia vào cái đầu tư này, giống như GE, giống như là tập đoàn đầu tư ở điện ở Mông Dương của chúng tôi, vân vân. Cái khâu thứ ba, cái chính sách trụ cột thứ ba đó là chúng tôi đang tập trung sức cả trong nước và sự trợ giúp của nước ngoài là đào tạo nguồn nhân lực có trình độ cao, thích ứng với cái kinh tế thị trường để đáp ứng nguồn nhân lực cho phát triển. Thì Hoa Kỳ đây cũng là một nơi mà chúng tôi gửi rất nhiều học sinh, sinh viên đến học tập ở Hoa Kỳ, đang có hơn 10.000 người, 16.000 người đang học tập tại Hoa Kỳ. Cái thứ ba là chúng tôi đang tập trung chỉ đạo mà đang có hiệu quả, đó là tái cơ cấu đầu tư công. Cái đầu tư công cho tập trung hiệu quả, và chúng tôi cũng mở cửa cái thị trường đầu tư công cho các cái doanh nghiệp kể cả bên ngoài tham gia. Mà thông qua hiệp định TPP sẽ mở cửa cái thị trường này. Và một cái khâu cuối cùng, cái khâu mà chúng tôi cho rằng cũng rất là có ý nghĩa quyết định, là chúng tôi đang tăng cường và đang thực hiện có kết quả là cái nâng cao năng lực quản trị của nhà nước Việt Nam, của hệ thống
hành chính Việt Nam. Nó phù hợp với cái điều kiện kinh tế thị trường, phù hợp với cái điều kiện hội nhập quốc tế của Việt Nam. Thật sự Việt Nam là một thành viên tích cực, một thành viên xây dựng, một thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế. Tôi rất mong đó là các bạn ủng hộ cái cải cách của Việt Nam, cũng là tạo ra cái môi trường thuận lợi để hoan nghênh tất cả các bạn đầu tư thương mại thành công ở Việt Nam. Còn riêng Việt Nam với Hoa Kỳ thì thưa các bạn là hai nước mới đây, Chủ tịch nước chúng tôi sang Hoa Kỳ thăm chính thức Hoa Kỳ tháng 7 vừa rồi đây, đã cùng với Tổng thống Obama tuyên bố nâng cấp quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ lên mức là đối tác hợp tác toàn diện trên tất cả các lĩnh vực, trên tinh thần bình đẳng, tôn trọng lẫn nhau, hợp tác, bổ trợ cho nhau để cùng có lợi, cùng phát triển, cùng thắng. Vì hòa bình, vì hữu nghị, vì hợp tác, vì thịnh vượng chung của hai nước cũng như trên thế giới. Tôi hy vọng rằng với cái quyết định nâng cấp quan hệ này thì hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước chúng ta và gắn liền với việc kết thúc cái đàm phán TPP thì quan hệ kinh tế Việt Nam Hoa Kỳ sẽ có một bước phát triển đột phá lên một tầm cao mới, một kết quả mới, và Hoa Kỳ sẽ là bạn hàng lớn nhất của Việt Nam, sẽ là nhà đầu tư lớn nhất của Việt Nam. Xin cảm ơn các bạn. Tôi sẵn sàng trao đổi ý kiến tiếp với các bạn. Tôi xin nói một câu nữa là cái lĩnh vực các bạn nêu như là ICT hay là năng lượng hay là hàng không hay là lĩnh vực tài chính ngân hàng, đây là những lĩnh vực mà chúng tôi rất khuyến khích các bạn vào đầu tư Việt Nam và đang triển khai những dự án rất lớn. Thí dụ như GE, tôi dự kiến ký tại đây, chứng kiến lễ ký là giữa Việt Nam Airlines, GE, một gói mua động cơ rất lớn, động cơ GE rất lớn, nhưng mà theo ý kiến của Nhà Trắng là dành để tôi và Tổng thống Obama chứng kiến ký ở Brunei sắp tới. Hay là cái thỏa thuận bước đầu về hợp tác mua máy bay Boeing 737 của Vietjet với Boeing cũng rất lớn. Hay là những cái lĩnh vực khác mà các bạn nêu tôi không có điều kiện kể hết đây, nhưng mà dự án rất lớn, rất là quan trọng, mà qua đó thì cán cân thương mại giữa hai bên sẽ tăng lên, nhưng mà cái nhập siêu của Việt Nam cái xuất siêu Việt Nam sẽ giảm đi. Nhưng mà nhân đây tôi cũng chân thành đề nghị với các bạn là ủng hộ, là khuyên chính phủ Hoa Kỳ, Bộ Thương mại Hoa Kỳ không nên đó là phân biệt đối xử với hàng hóa Việt Nam. Bây giờ đã đặt ra nhiều vụ kiện trợ cấp phá giá đối với 12 mặt hàng của Việt Nam, đều là những mặt hàng nông sản có giá trị rất nhỏ với Hoa Kỳ, nhưng mà nó liên quan tới hàng triệu người dân nghèo của Việt Nam. Vừa rồi đó, các bạn mà quyết định không chấp nhận cái thuế trợ cấp rồi phá giá tôm Việt Nam, tôi cho một quyết định hết sức khách quan đúng đắn. Bây giờ đó, cá tra tôi cho rằng cũng tương tự như tôm như thế, nhưng mà đó là những cái đối xử rất không công bằng, rất không khách quan đối với Việt Nam. Mà tôi xin nhấn mạnh rằng cái hàng hóa đó giá trị không lớn như Hoa Kỳ,
nhưng mà rất lớn đối với Việt Nam vì hàng triệu người lao động nghèo người Việt Nam gắn với cái sinh sống đó. Tôi rất mong các bạn, những nhà doanh nghiệp có trách nhiệm, các bạn ủng hộ chúng tôi một cái là cái đòi hỏi rất là chính đáng này. Xin cảm ơn các bạn. Thank you, Mr. Prime Minister. I think one last round of applause for that. Thank you. Ladies and gentlemen, what we're going to do now is we're going to have the interactive discussion. The Prime Minister would like to hear from you, wants to hear the voice of business, and then after the interactive part ends, we will start the lunch, because I don't know about you, but that chocolate on the table is looking very good to me. And after that, the Prime Minister will leave, and the ministers will remain to take questions for everybody. So please stand tuned. I'm going to now introduce you in a moment here to our Harvard Business School professor that I mentioned who wrote the case study on Vietnam. But one last thing I would like to do is to thank our sponsors, Coca-Cola and Warburg Pincus. Thank you very much for being our hosts and sponsors for this great event. And if anybody heard, there is no true rumor that Warburg Pincus is going to take Coca-Cola private. It's not true. It's not true. But what might be true, if we can convince them, is Coca-Cola might give everybody free cases of Coca-Cola, right? What do you think? Anyway, thank you very much. With that, I'd like to introduce to you Christian. Professor Christian is the man who co-wrote the Harvard Business School case study. Many of you already know who he is, and he is a colleague and partner in many, many projects with Michael Porter. I'll let you take the stage from here. Thank you, Van. Thank you. Thank you, Prime Minister. Ladies and gentlemen, we don't have much time left, so let's try to jump right into it. Van pointed out that a couple of years ago we had the chance to work with the government of Vietnam on a competitiveness report and a case study, and they were very responsive to those discussions. But there's always one big disadvantage with academics. They don't bring any money. They only bring cheap advice. So I think what we want to hear a little bit more is to hear your thoughts, hear your questions, to deepen some of the issues that the Prime Minister has already talked about. So what we thought is that we organize our discussion a little bit around a number of themes. The Prime Minister talked about the current level of growth in the economy, so we might touch upon that, what the government is planning to do. He talked about the restructuring of the financial sector, which we know is a very big issue in Vietnam. Then there are more the questions very directly important for many investors. The infrastructure, the skills situation, the energy. So we'll talk a little bit about that, and then maybe turn at the end to some of the regulatory issues that you mentioned that might be specific in terms of incentive for some of the investors. So let's try using that. Once you raise your hand and ask a question, please introduce yourself and do try to ask a short question so that we have time to hear the Prime Minister. So let's jump into it. We heard about the growth performance of Vietnam. Vietnam really was a star performer for many years. Now we know it's very hard to sustain very high levels of growth. Vietnam now has stabilized, but the growth rate is not quite up to the level that it was before. In fact, the external sector is doing quite well, and I think that's a testament to that is the interest that we see from the investors. But we see a more subdued situation on the domestic front. And so the first set of questions we might want to look into is related to the domestic economy and whether the government is planning anything around that. Are there any questions around those issues? Please. Sure. If you just quickly introduce yourself. My name is Chip Kay. I'm co-president of Warburg Pincus as well as past chairman of Asian Society. We, in May of this year, invested... You're going to need a microphone translator. I'm sorry. Sorry, I forgot the translation. Sorry, my name is Chip Kay. I'm co-president of a global private equity firm, Warburg Pincus, as well as past chairman of Asia Society.
In May of this year, we invested $140 million in a joint venture with Vingroup in the retail assets that the retail assets in that joint venture include the recently opened Royal City as well as the soon-to-open Time City in Hanoi. And my question to sort of start off on the domestic economy side would be, what are the specific policies you're thinking about to spur domestic demand, domestic consumption, especially around the retail sector? Đặc biệt là có liên quan đến cái việc là tăng cường hơn nữa cái cầu về bất động sản ở Việt Nam. Tôi cũng đã gặp các bạn tại Hà Nội. Tôi hoan nghênh về. Tôi hoan nghênh là cái đầu tư của. Nghe được chưa? Tôi nói cho ông nghe mà ông nghe không được thì đâu có nói. Tôi đã gặp các bạn ở Hà Nội. Tôi hoan nghênh cái đầu tư của các bạn vào tập đoàn Vingroup, một cái đầu tư đầu tiên của tập đoàn nước ngoài vào một cái tập đoàn tư nhân của Việt Nam mà tập đoàn đang hoạt động ở bất động sản rất thành công ở Việt Nam. Cái điều đó cũng có lẽ là câu trả lời của tôi với ngài. Nhưng mà trên thực tế đó, do cái khủng hoảng này tác động vào, Việt Nam cũng đang, thị trường bất động sản Việt Nam đang gặp khó khăn. Nhưng mà chúng tôi đã đưa ra hàng loạt những giải pháp để làm ấm dần và phục hồi dần cái thị trường bất động sản. Như là quy hoạch lại, phân khúc lại thị trường, cải cách thủ tục hành chính, mở rộng cái phạm vi tín dụng cho người mua bất động sản, rồi mở rộng cho nhà đầu tư nước ngoài được đầu tư vào bất động sản. Với những giải pháp đồng bộ đó, của giải pháp đó của Việt Nam cũng không có gì mới, mà cũng giống như những cái giải pháp Mỹ đã làm, Nhật đã làm và một số nước đã làm, mà chúng tôi gắn kết với những giải pháp có tính đặc thù ở Việt Nam. Thì tôi tin rằng trong thời gian không xa thì thị trường bất động sản của Việt Nam sẽ phục hồi, mà ngài đầu tư vào Vingroup sẽ thành công. Cái 200 triệu của ngài đó là 20%, 200 triệu của ngài là đô la của ngài sẽ thành công. Very good. Thank you, Prime Minister. So the answer: some more regulatory reforms, opening up of the market for more investments also from the outside to help energize domestic demand in Vietnam as well. Any more questions to that specific topic, re-energizing domestic demand at the moment? Giúp cho Việt Nam có thể kích cầu trong nước. Question there in the back. Trong nhiều lĩnh vực khác nhau, không chỉ là bất động sản. Câu hỏi tiếp theo ạ. Xin chào Prime Minister. Thank you for being with us today. I'm Jonathan McGrain from Cardinal Group. The World Bank recently issued a report. Cái dịch không nghe. Máy nào không nghe. Rồi bắt đầu. The World Bank recently issued a report saying that the reform of the SOE and the banking sectors of Vietnam were critical to investor confidence. Coi lại sao thế nào, nghe không nghe được làm sao nói. Rồi coi. It's on channel 1. Channel 1 is it was channel 1 8. Nói tới đây đây. Alo 1234 1234. Channel 1 or 8? 1234. Alo. From English to Vietnamese. Alo 1234. Chẳng có nghe gì hết đấy. 1 2 3 4 1 2 3 4.
Yes, I was saying that the World Bank recently said that reform of the SOE and the banking sectors in Vietnam were critical to investor confidence and continued economic growth. I wonder if you could update us on the progress that your government is making and any challenges that you're facing in those reform efforts. Thank you. Thông báo qua chúng tôi biết về tình hình cải cách doanh nghiệp nhà nước của Việt Nam cũng như là những thách thức cũng như là khó khăn mà hiện nay Việt Nam đang vấp phải trong quá trình này. Xin cảm ơn Thủ tướng. Xin cảm ơn câu hỏi của bạn. Tôi xin trình bày vắn tắt thế này. Thank you for your question, and I just like to make a brief. Nếu như năm 2001 á, chúng tôi có 12.000 cái doanh nghiệp nhà nước, 100% vốn của nhà nước. 100% state-owned enterprises. Đến hiện nay nè, chúng tôi còn 1.300 cái doanh nghiệp nhà nước, 100% vốn của nhà nước. Cái số trước đó, số giảm trước đó đó, thì chúng tôi đã thực hiện cổ phần hóa, tư nhân hóa toàn bộ. Bây giờ đó chúng tôi còn 13.000 cái, đây là 1.300 cái. Trong 1.300 cái đó nằm trong 1.300 cái doanh nghiệp nhà nước này nằm trong 100 cái tập đoàn và tổng công ty nhà nước. Chủ trương của chúng tôi là từ nay đến năm 2020, tức là còn khoảng 7 năm nữa, chúng tôi cổ phần hóa toàn bộ các cái tập đoàn tổng công ty nhà nước này. Trong đó có cả các cái ngân hàng vốn nhà nước của Việt Nam. Có ông tổng giám đốc cái hãng hàng không quốc gia Việt Nam của tôi đây cũng đang lên kế hoạch cổ phần hóa xong rồi, đang kêu gọi cái nhà đầu tư chiến lược để đầu tư vào cái tập đoàn hàng không quốc gia Việt Nam. Mời các bạn tham gia. Rồi dầu khí của Việt Nam, rồi viễn thông của Việt Nam, ngân hàng của Việt Nam, tất cả chúng tôi đã lên kế hoạch và kêu gọi tìm nhà đầu tư chiến lược để cải cách, để doanh nghiệp nhà nước chúng tôi đa sở hữu, hoạt động theo kinh tế thị trường, minh bạch, cạnh tranh. Và chúng tôi đã đi được một chặng đường dài. Chắc chắn rằng chúng tôi sẽ đạt cái mục tiêu đề ra. Tôi rất mong các bạn, rất hoan nghênh các bạn tham gia với chúng tôi. Cảm ơn. Thank you very much. A very clear commitment to the privatization process. Now, the banking system, of course, one of the challenges is the non-performing loans and the current situation there. Are there any questions more related specifically to the financial sector? You led us already a little bit in that direction. Any question there in the back on the right? John Hoey, I'm a co-founder of Vietnam Holding, which is a private equity fund, and we have 27 great investments in Vietnam. Several people here have already raised 3 or 4 issues which are critical to getting private investors to be players in the capital markets and in the various exchanges in Vietnam. The issues of corporate governance, the issues of regulations, the issues of the SOEs and the banking crisis. But I think an important issue, since I go back to second year of November 2007, when the VNI was 1221. The Vietnam index is now about 400, 450. And I think you need to figure out what can you do to entice foreign investors to come back into the emerging market of Vietnam. One restriction you have is you have some great companies like Vinamilk, where we're maxed out as an investor. They're capped at foreign investment.
What are you going to be doing about changing the caps on some of your great companies like PBD, etc. on foreign investment? Cũng như là giới hạn đối với cái đầu tư về vốn của các doanh nghiệp nước ngoài vào thị trường vốn và tài chính của Việt Nam. Tôi cảm ơn ý kiến của bạn. Tôi nói 2 ý kiến sau đây. Thank you for your question. I have 2 points to make. Trong cái khủng hoảng tài chính suy thoái kinh tế thì tác động vào Việt Nam. As you know, the current global economic downturns are having negative impacts on Vietnamese economy. Kinh tế Việt Nam không tăng trưởng cao như 10 năm trước, là 7,2%. Nhưng mà 3 năm qua chúng tôi chủ động kiểm soát lại, tăng trưởng chậm lại để ưu tiên ổn định kinh tế vĩ mô. Nhưng mà tăng trưởng 3 năm qua, 2011, 2013 chúng tôi vẫn đạt tăng trưởng GDP 5,6% một năm. Nợ xấu ngân hàng của Việt Nam theo đánh giá của IMF và World Bank, theo thông lệ quốc tế mới thảo luận với tôi chiều hôm qua, là nợ xấu ở ngân hàng Việt Nam, hệ thống ngân hàng Việt Nam là 7%. Nhưng mà điều quan trọng là Việt Nam đã kiểm soát được, nợ xấu không tăng lên. Mục tiêu chúng tôi đưa ra với nhiều giải pháp thích hợp là đến cuối năm 2015, nợ xấu của hệ thống ngân hàng Việt Nam là dưới 3%. Ông thống đốc ngân hàng của tôi đây đã cam kết trước Quốc hội, trước nhân dân Việt Nam điều đó. Nhưng mà chúng tôi tin là chúng tôi làm được. Đó là ý kiến thứ nhất. Ý kiến thứ hai đó là chúng tôi đã mở cửa thị trường, khuyến khích các nhà đầu tư tài chính ngân hàng đầu tư vào thị trường tiền tệ, thị trường vốn ở Việt Nam. Hiện nay cái đầu tư FII đang đầu tư vào thị trường chứng khoán Việt Nam khá tốt. Theo Ủy ban Chứng khoán Quốc gia Việt Nam báo cáo với tôi là tổng số đầu tư vào thị trường này gần đây đã lên con số gần 8 tỷ đô la Mỹ trong thị trường chứng khoán Việt Nam. Và mới hồi tối đây, tôi đã chứng kiến cái ký hợp đồng hợp tác giữa Ngân hàng Đầu tư của Việt Nam BIDV và tập đoàn MetLife. Hợp tác để đầu tư vào thị trường bảo hiểm của Việt Nam. Và hiện nay mới đây tôi sang Pháp cũng đã cấp phép cho ngân hàng Paribas đó. Ở Việt Nam đó đã có hơn 40 cái ngân hàng vốn 100% nước ngoài hoặc chi nhánh của nước ngoài tại Việt Nam. Và chúng tôi đang có lộ trình tăng tỷ trọng cổ phần cái room của nhà đầu tư nước ngoài vào cái cổ phần của ngân hàng của Việt Nam. Hiện nay thì nhà đầu tư nước ngoài đang được có cổ phần, chiếm cổ phần là 35%. Đúng không? 30%. Ông thống đốc tôi cũng đang trình lên cái lộ trình tiếp tục mở thêm cái room này, mở thêm cái thị phần này một cách thích hợp. Phù hợp với từng điều kiện cụ thể của từng ngân hàng. Nhưng mà chắc chắn là chúng tôi cũng là cái mở cái thị trường này là không thua kém bất cứ nước nào trong khu vực.
foreign investors, and I believe that our openness of the market for the financial and banking system is not less than the openness of other countries. Mời các bạn tham gia vào thị trường tài chính của Việt Nam. Once again, we would like to encourage all of you to participate more in investment in the financial and banking system in Vietnam, banking market in Vietnam. Cảm ơn. Thank you. Thank you very much, Prime Minister. We've touched upon a number of very important issues facing Vietnam. You outlined a number of ways forward. I know there are many more questions around. Unfortunately, the Prime Minister's schedule doesn't allow us to continue with him. So we'll have to make a short break here, and I know the chocolate is waiting on your tables. But his colleagues from the Cabinet will be around, so we will be able to continue the discussion on these issues, further on infrastructure, steel issues, the energy situation. But thank you very much, all of you and Prime Minister, for engaging in this dialogue. Ladies and gentlemen, lunch will be served now. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, lunch will be served now, so please be seated. The Prime Minister will sit down and have lunch. After all that, you have to eat lunch. He has to leave now. Okay, change of plans. Is he leaving now? Các bộ trưởng chúng tôi ngồi lại đây. Yes. Sẵn sàng trao đổi ý kiến với các bạn. It will be our honor. Thank you, everybody. Thank you, Mr. Prime Minister. We'll be leaving now. You can go down that way if you want. Thank you, Mr. Prime Minister.